Vi Thức rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình đọc thơ ngày hôm nay. Vừa rồi, Vi Thức có sáng tác một bài thơ tình muốn được gửi tới mọi người, đặc biệt là những người đã từng yêu hoặc từng trải qua những dằn vặt tiếc nuối trong tình yêu. Bài thơ có tên Chớm lạnh rồi mình hò hẹn đi em. Sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi. Chớm lạnh rồi mình hò hẹn đi em, bởi bàn chân sắp bỏ quên lối cũ, bờ vai bỗng nhớ nồng nàn hơi thở, phố lặng im loang lổ những ánh đèn. Chớm lạnh rồi mình hò hẹn đi em, ghế đá xưa đâu phải nơi xa lạ, ôi bản nhạc của một thời hối hả, khúc tình ca lơi là mắt ướt nhèm. Chớm lạnh rồi mình hò hẹn đi em, để tiếng yêu đừng lạc vào vô vọng, hãy ươm lại những nồng nàn cháy bỏng của ban đầu vừa lạ cũng vừa quen. Trời lạnh rồi em còn nhớ không em, hoa sương rồng nép bên rèm cửa sổ, dẫu khô cằn nhưng bóng vừa chớm nở, gợi bóng hình ai đó rất xa xôi. Có một thời ta cố giữ chữ tôi, mà hai đứa giữa đời như lạc mất, để trái tim giờ nhớ thương chất ngất. Chớm lạnh rồi hò hẹn lại đi em. Vâng, vừa rồi là bài thơ Chớm lạnh rồi mình hò hẹn đi em của Vi Thức. Trước khi dừng lời, Vi Thức xin được kính chúc quý vị luôn mạnh khỏe, hạnh phúc. Nếu thấy hay, mọi người hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ Vi Thức. Xin chào và hẹn gặp lại.